cái trong ngày vui của hai cháu một trường và một phương xin gửi đến anh chị Triều lời chúc mừng là có vẻ quý và tôi cũng xin đại diện cho tập đoàn Lê Vương xin gửi đến cô dâu chú rể lời chúc trăm năm hạnh phúc sức khỏe bảo hiểm và long phục hòa nhau và hát gửi đến tất cả quý vị trong các đại gia và yêu em và cháu yêu anh yêu đi yêu ơn yêu mình.